nhắm mắt rồi. Món cà chua xào tỏi ấy. Dài. Món gì? Cô ơi con bật cười. Đấy, không Không phải ăn nó nhiều. Mặn lắm. cái này có 8 miếng. Đây, 7 cộng 1. 1 cộng 7. Này vị chuối sống. Bây giờ các bạn cùng mình ăn nhé. Mình có sợi chỉ đỏ này. Này đúng hơn tìm được một con mò biết cười. Rồi cô ra con bật cười. Không tính. Con bò cười. Wow. Đây có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 miếng. Bây giờ em thấy anh ăn này. Anh xin lỗi này. Ui, nó có mùi giấy. Nó không Chả có mùi gì. Chắc ở bên trong có mùi. bốc đầu này. Úp. Ở đây có chỗ. Anh nhầm cái đỏ. Đây. Đây. Người ta bóc đẹp lắm mà sao Mình bé tí chả nếm được cái gì. wow. Ui. Có nước. Lợn lợn. Đấy rất là đẹp. Thêm nè. Mời các bạn nha. Mặn mặn. Lợn béo béo. Mặn. Lợn. Béo. Mềm. Mềm như thạch ấy. À không phải mềm như thạch. Mỡ. Như mỡ lợn. Cá bóc đẹp lắm. Mình ăn Mặn. Này thì mình có ăn vài lần thôi. Nhưng mà lần nào cũng mặn. Cứ tưởng người ta sẽ làm khác mấy năm vẫn thế. có đầy vị nhưng mà đây là một vị truyền thống. Không biết cái này chỗ các bạn như thế nào. Chỗ mình thì đây là 38.000. Cũng ngon. Không. Vô tội mặn quá. Em không thấy mặn hết. Mặn để một hướng vẫn còn. Wow. Rất là bóng. Dính lắm. Sờ một phát đến luôn. Ăn xong mình với em phải rửa tay. Em sao thì phải rửa tay. Thôi để em đưa lên mới chấm thử. Thôi lấy đường đi. Muối ăn là mặn gấp chục lần. Rồi cái em thử mới. Thôi. Đêm nay mình bị gì thì chịu đấy. Người ta có rất Này, đổ đây này. Này thì đi vứt. Ui. Để dành miếng này để cho muối bớt canh hảo hảo. Để em phải dành nữa. Chắc cho mày ui. Em sẽ ăn cái thứ hai. Cái mình chăm bóc chăm bóc. Mời mọi người ăn phô mai con bò cười chấm muối. Wow. Như nào? Như nào? Ngon không? Mặn chát luôn. Mặn chát nó như nào? Hơn thử ăn đi biển.
Mọi người đừng nhìn chấm muối. Chấm đường ấy. Chấm một ít thôi. Chấm ít thì ngon. Chấm ít ngon. Để đi hai mà. Chấm ít ngon. Còn muối rồi. Để lấy đường đi chấm thử. Mấy người thử. Cái này chấm nhiều quá. Rồi đây nha. Trời ơi. Chấm thử cái gì không? Bỏ này ít từ từ. Ok. Mong đêm không bị gì. Ôi, Chấm đường bột canh sao? Ui, gì đấy? thì thôi. Mong tối không bị đau Bây bụng. giờ mình sẽ chỉ chấm thì Mong tối không bị đau bụng. chấm ít thôi. Ngon nào. Hôm nay mình cho chén sạch sạch ấy. Đường ấy. Cũng ngon. Đừng muối. Đừng nguy hiểm. Nhưng mà trong này nó cũng có muối rồi. Ôi. Cũng ngon. Không tệ mấy. Này mọi người nha. Nước này. Tả như nào nhỉ? Không biết tả như thế nào. Chỉ biết là nó lợ lợ. Nhưng mà nó cũng ngon. Chấm đường, chấm muối. Rất là ngon. Rất không ngon. Nguy hiểm. Chấm được thì nó ngon hơn. Chấm muối. Nói chuyện với khán giả nhiều mà. Dính rất tay. Ăn cũng dính. Các bạn ơi và nhiều mà. Các bạn có thích ăn món này không? Nhìn kinh. Nhìn mềm. Nhưng mà ngon mà. Đúng rồi, ngon nhưng mà nhìn nó kinh. Rất là ngon. Các bạn đã bao giờ ăn chưa? Mình ăn nhiều lắm. Mình nhắc vào này. Cái thứ 3. Uầy. Bóc. Ở đây. Wow. Nhìn bóng như này. Rất là ngon. Nhưng ăn không thì nó không ngon bằng thì chấm đường. Chấm đường thì nó sẽ không thêm bị ngọt. Không biết cái này có làm được món gì khác không nhỉ? Này làm được bánh sữa chua. Đánh gốm Cháo nữa. Các bạn ơi, cái này nước này chả biết là nước gì, như đậu á. Nước men men đấy. Em sẽ ăn không chấm nữa. Ui.
Cái gì Dính đấy? rồi, dính như giấy rồi. Kệ. Hmm. Chỗ mình cái này bán là 38.000 các bạn ạ. Cho các bạn bán bao nhiêu nè? Các bạn có ăn không? Điểm 20g mình đưa này. Để mình ăn hộp giò, sao mà cho một các bạn được. Hết được rồi. Đi. Chấm muối. Cái tưởng này mình chấm muối nhỉ các bạn nhỉ? Đấy, chấm lại trời ơi. Ngấy ngấy. Ăn không ngon hơn. Ai dưới đường ngon hơn. Mình không có nhân các bạn. Phô mai chỉ có nhân. Bây giờ mình làm bánh mì phô mai thì nhân nó là phô mai. Đấy. Mà phô mai cái cách này nó có những nguyên liệu là gì nhỉ? Các bạn ơi, cái này thì làm chỉ chắc là làm được bánh gối thôi. Mình nghĩ là Không nữa. Cháo thì nó thay muối luôn à. Ngập đường. Ăn này với đường nó hợp hơn. Ăn không mặn quá. ăn không mặn. Có mặn. Em không phải mặn. Ăn Thấy với mặn. lợ lợ thôi. Ấy từng hạt một. Lúc anh ăn một cái phô mai thì màu vàng vàng màu xúc thị. Nó cứ ngang ngang. Yên này. Vị giống nhưng mà nó ngang. Nó ăn cái phô mai Ngang, này. nó lợ, cực kỳ lợ luôn. Em ăn phô mai này vị tuyệt quất. Cho đường mới lên. Vị của cốt nó như thế nào? Nó như quả tuyệt quất thôi. Có tội nó là phô mai thì cũng lợ lợ thôi. Hơi lợ lợ một tí. Một chút đường, một chút rẽ cam tùy. Này ăn có bạc phi. Nghe bạc hết. Đúng rồi, nó là thứ sữa. Mà sữa thì có chi. Mình sẽ bóc một cái thật đẹp. Để phần kín lại nát đi. Đúng rồi. Rồi cứ bóc một cái thật đẹp. Vẫn dùng ngón tay. Làm bé luôn, khỏi đẹp. Đẹp Đấy. Đẹp đẹp này. Tính lại. Ô, Và bút lên. úp Và- wow. Wow. Ui, bóng rồi. Này là bóc cái này cũng vậy. Mà không biết cái phô mai con bò cần này có chạy ra rồi mấy cái phô mai khác không các bạn? Chắc không đâu. Bạn nào biết thì bình luận cái. Bây giờ ăn này ăn nhiều rồi lại thấy ngon hơn. Chấm gì mà nhớ ấy. Ăn nhiều phô mai với con bò cải. Anh thấy nó giống phô mai con bò cải. Chả khác gì nhau. Thôi chấm hết muối đi. Hơn chấm muối đi, anh chấm đường nhá. Rồi trứng đường đúng không? Trong muối cũng có đường mà. Nhưng mà đường nó không nhiều.
Trộn ngập trong bột xong ăn miếng. Em phải để lại một ít xong trứng ngập muối. Ôi. Sao? Mặn ít 5 lần. Rồi. Mặn lắm. Chấm ít đã mặn. Các bạn con vào cái đường cái chấm đi. Mặn lắm. Ăn đi. Miếng cuối cùng. Miếng cuối cùng. Video của bọn mình đến đây là hết rồi. Chào các bạn nhé. Chào tạm biệt. Các bạn hãy nhớ bấm like, share và bấm vào nút chuông.